Tình cờ thấy ông anh biên phòng đang bán cái lồng 1,5 đồng, mình trả 1,3 đồng vì nhà xa hơn 10 cây số, thì anh cũng thiện chí anh bớt cho 200k là 1,3 đồng tiền xăng. Mình lấy về thì mình tháo phụ kiện ra hết, sau đó mình vệ sinh xong thì mình vào dò mọi người xem quá trình mình spa lại xem cái lồng này giờ đáng giá bao nhiêu tiền nha.